Bảo xin được chào mừng quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Quý vị thân mến, Giải Mã Tình Yêu là một chương trình talk show kết hợp với truyền hình thực tế, mà ở nơi đó chúng ta sẽ được lắng nghe những cái câu chuyện đến từ những cô gái độc thân, vui tính và xinh đẹp của chúng ta. Và ngày hôm nay đại diện cho phái nam, những người sẽ luôn luôn lắng nghe những cái câu chuyện đến từ các cô gái, đó chính là diễn viên Ngọc Trai, diễn viên B-Max. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng chào đón một vị khách mời vô cùng đặc biệt, rất điển trai, là con lai nên rất đẹp trai thưa quý vị. Đó chính là diễn viên Vũ Đa. Xin chào Vũ Đa. Chào Quang Bảo. Bạn cảm thấy như thế nào khi đến với chương trình này, đặc biệt là chuẩn bị sẽ phải lắng nghe những câu chuyện và bên cạnh đó là những lời chất vấn đại diện cho phái nữ đến từ 6 cô gái ở đây? Thì sao vậy? giáp đầy đủ rồi, đừng lo. Tham gia chương trình Giải Mã Tình Yêu thì trước tiên mình phải chào tất cả quý vị khán giả chứ, đúng không nào? Dạ. Thì lời nói đầu tiên cho diễn viên Lê Vũ Đa xin gửi lời chào đến với tất cả. Đa mình không phải là MC. Không phải hả? Mình là khách mời á. Nhưng mà mình phải chào cho đàng hoàng chứ, đúng không? Phải chào cho đai MC đúng không? Rồi số đi trai nào. Rồi. Lời nói đầu tiên cho Lê Vũ Đa xin gửi lời chào đến với tất cả quý vị khán giả, với lại 6 cô gái rất là xinh đẹp, duyên dáng, dễ thương, cùng với 2 hết giờ rồi. trai trẻ Hết giờ rồi mạnh mẽ. Và chào Quang Bảo ạ. Vâng ạ. Hết giờ rồi. Và cho em một tràng pháo tay có được không ạ? Thế thì không biết là sắp tới là trong tương lai thì Vũ Đa có những cái dự án gì muốn giới thiệu đến tất cả mọi người không? Thì Vũ Đa chẳng có dự án gì hết. Thì thật sự thì sắp tới thì Lê Vũ Đa có khoảng 3-4 phim truyền hình. Ví dụ không có dự án thì thôi đi về không? Về chỗ. Có 3-4 phim truyền hình sắp công chiếu. Mong rằng tất cả quý vị khán giả hãy đón xem diễn viên Lê Vũ Đa sắp tới nhé. Yeah, rồi. Hôm nay có vẻ bên nam mạnh à. Không có mạnh lắm, đâu có Có mạnh. bên mạnh á. Phải trở lại chứ, nữ áp đảo quá. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau xem một đoạn video clip ngắn, và tình huống đó sẽ là chủ đề của chương trình. Chúng ta hãy cùng xem đó là gì quý vị nha. Trời ơi, đi shopping gì mà mua cho cả đống cả làng vô, xong rồi xách mệt muốn chết. Ôi đau chân quá. Cậu giúp em với anh. Bỏ xuống giúp em. Ây ơi, đau chân quá. Anh ơi, em đau chân quá hả? Đau chân quá nè. Lại cái chân ra coi, đang chơi game mà. Vô duyên rồi, chỗ ta đang chơi. Em về rồi đó hả? Trời ơi, bữa nay đi gì mà về trễ quá vậy? Anh đói bụng muốn chết luôn nè. Em đi ra ngoài kêu đồ ăn đi, rồi anh với em ăn chung nè. Sao tự nhiên ngồi đó vậy, không nghe anh nói hả? Sao anh kêu đi kêu đồ ăn mà không đi? Vi sao vậy? Anh không nhớ hôm nay là ngày gì ạ? Hôm nay là thứ Bảy đúng không? Anh mua em ra đi. Hôm nay là ngày kỷ niệm 3 năm tụi mình yêu nhau. Anh tưởng đâu là ngày mai chứ. Ngày mai anh sẽ bù cho em nha. Anh dẫn em đi coi phim nè, rồi đi ăn kem nè, đi ăn những món em thích nè, rồi hai đứa mình đi chơi, đi đến những nơi mà em thích nè, rồi anh mua bánh Thôi cho đủ em. rồi. Anh không muốn nghe nữa. Từ đây trở về sau, anh muốn làm gì anh làm. Anh không quan tâm anh nữa. Anh cứ tiếp tục sống và suy nghĩ như con người trước giờ anh đã từng làm đi. Anh thích chơi game chứ gì. Anh chơi đi, chứ đừng bao giờ suy nghĩ tương lai của mình nữa. Ê,
Và đoạn clip vừa rồi cũng đã cho chúng ta biết được chủ đề của ngày hôm nay. Đó là bạn sẽ như thế nào nếu như chúng ta yêu một người yêu trẻ con. Chủ đề bế tắc quá, chủ đề bế tắc lắm Bảo. Chủ đề bế tắc quá hả? Tại vì ở đây hình như là có hơi bị nhiều người đạt chứng nhận là cấp bằng lái máy bay đúng không? Bảo thấy là hình như đây là hơi nhiều người ở phía bên cánh này đúng không? Nói gì trời không hiểu gì hết trơn. Hoa tỷ, Gì? Hoa tỷ Miko. Bạn cảm thấy như thế nào về tình huống này? Cái tình huống này ngay từ đầu Trinh coi, Trinh đã nghĩ một cái giải pháp mà dù nghe nó hơi tiêu cực là chỉ có chia tay thôi à. Tại vì bản chất của một người đàn ông á, sẽ vì yêu một người phụ nữ có thể thay đổi nhưng mà họ tự nguyện thôi. Chứ là ở đây có khóc lóc, có đánh đập, có chửi rủa như thế nào, dùng đủ mọi kế thì cũng không đổi được đâu. Càng kéo dài thì người phụ nữ càng đau khổ. Rồi sau này chàng trai đó trải qua mấy đời bạn gái tiếp theo rồi biết đâu đỡ hơn, tự đỡ hơn vậy thôi à. Mấy đời bạn gái tiếp theo nó mới đỡ hơn hả? Đột nhiên người ta hiểu ra chứ còn không khó lắm. Và nó cũng không có liên quan gì tới tuổi đời luôn. Có những người già. Sao tự nhiên chỉ qua tôi bên này? Già là mấy bên này. Cái đó chị nói cái đó tùy. Nhưng mà ở người con gái là chỉ có thể ra đi thôi. Các chàng trai thấy như thế nào? Bởi vì ở đây Bảo biết là cũng có một vài chàng trai đây cũng chơi game đúng không? Chơi game thủ Đó, mà. người ta game thủ không Game hả? thủ. Pin mát hình như nhiều lắm rồi sao? Pin mát là một cây. Pin mát là mỗi game một cô đó. Nghe nói về tội nghiệp em quá. Em thì ít chơi game lắm, nhưng mà để mà quên luôn cái ngày sinh nhật hay ngày quen nhau mà gọi là nặng nề như bạn trai ấy thì đáng phải bị đuổi ra khỏi nhà. Căng quá vậy đó hả? Em căng như luôn á hả? Em bị đuổi hoài em biết mà. Nhưng mà ngày xưa khi mừng người yêu Bimax chơi game, người yêu Bimax nói cái gì? Chơi đi anh, mọi thứ để em lo, để em lo, để em lo. Sao vừa. Nói nữa là lòi đó anh, thôi để vậy là đẹp. Thế còn anh trai thì sao? Thấy Đa có nhiều điều muốn nói lắm á, tại vì nãy giờ đá lông nheo với anh hoài. À vậy hả? Vậy thì mơ đá. Qua tình huống này thì thấy cái bạn trai này thì đúng là trẻ con thiệt, thích chơi game mà quên đi cái ngày sinh nhật của bạn gái luôn. Mà sao cứ qua nhà bạn gái chơi game không, ở nhà không chịu chơi. Vũ Đa ơi, Vũ Đa, bà nghĩ là cái nhiệm vụ là bên các bạn trai. bên các bạn trai. Tức là dù là người ta chơi game nhưng mà người ta vẫn rất là muốn gặp người yêu của mình, cho nên người ta mới qua nhà bạn gái người ta chơi. Cứu vớt là anh, Vớt lại. Giống như là cũng muốn qua nhà bạn gái chơi lắm. Đúng không? Để gặp bạn gái. Đúng. Nhưng mà thích chơi game hơn. Thật sự thì nếu như trẻ con thì mai mốt cũng phải lớn chứ đúng không? Mình không có trong hoàn cảnh đó, nhưng mà mình nghĩ rằng á là ai cũng phải thay đổi chứ. Đúng không? Cuộc tình đổ vỡ rồi, nếu như đổ vỡ lần thứ hai, thứ ba, thứ tư thì chắc chắn thứ năm, thứ sáu cũng phải biết thay đổi chứ. Cái con người mà cứ như vậy hoài thì không có được. Thì yêu ai yêu mình bây giờ, đúng không? Một người thì cô đơn hoài thì nó buồn lắm, đúng không? Phải thay đổi thôi. Các cô gái thấy như thế nào ạ? Các cô gái có bao giờ mà quen một bạn trai nào mà có một cái tính trẻ con nữa chưa? Em nghĩ chứ ai cũng phải trải qua, nhất là ở những cái mối tình đầu á. Những mối tình đầu. Thật ra em nghĩ đúng là người con trai rồi họ sẽ trưởng thành, nhưng mà trước khi trưởng thành đó thì họ sẽ có một cái giai đoạn là trẻ con ham chơi đó. Đôi khi họ cũng có tình cảm với một ai đó, nhưng họ vẫn có những cái đam mê khác, vẫn có những cái vấn đề khác, những cái sở thích khác. Và đôi khi họ lại quên đi cái tình cảm này, người bạn gái này đang hiện diện ở trước mặt. Cái thời gian theo đuổi đi thì phải quyết tâm có được người đó thì họ sẽ dành thời gian tập trung cho cái người đó. Nhưng khi mà có được rồi thì bắt đầu dù sao cũng hiện diện trước mặt rồi, kiểu như bắt đầu bị quên đi, bắt đầu phải cuốn theo những cái sở thích như là chơi game hay là đi đá banh, thì đôi khi lại quên đi cái người bạn gái đang hiện diện ở trước mặt của mình. Thì em nghĩ là đúng là giống như chị Miko nói, tức là nếu mà để thay đổi một người á thì chỉ có tự bản thân họ nhận ra và thay đổi thôi. Còn đôi khi mình cứ nói anh ơi sao anh vô tâm với em quá, anh có thể nào tập trung với em một chút được hay không, hay như thế nào đó, thì họ có thể là anh xin lỗi, họ sẽ tập trung lần đó, nhưng rồi những lần sau họ vẫn tiếp tục là như thế. Bản thân của người con trai phải trưởng thành lên, phải thay đổi lên thì cái chuyện tình nó mới tốt hơn được. Nhã xem cái clip đó thì Nhã thấy mọi người hầu hết ai cũng đồng ý là cái bạn nam đó là sai. Nhưng mà đối với Nhã thì chưa hẳn là sai. Tại vì mình cũng coi clip, mình thấy là trong clip là rõ ràng cái bạn nữ đó bạn đã âm thầm chịu đựng để phải xách đồ, để phải tự dọn trong cái cơn bực mình của mình. Chị tại sao thay vì mình bực mình gì mình nói thẳng luôn, đi quét nhà giùm, xách đồ giùm, dọn nhà giùm. Thay vì mình yêu cầu một cách rõ ràng cụ thể như vậy thì đối với một người trẻ con, đối với Nhã trẻ con thì cũng có nhiều cái khác nhau. Ví dụ như cũng có cái tính dễ thương, cũng có cái không dễ thương, chứ đâu phải trẻ con không dễ thương đâu. Không phải đặc tính của phụ nữ bao giờ hết trơn á. Đâu có, bạn cũng nữ có nói luôn thẳng, luôn là bạn cũng chỉ đánh có- rồi đó, bạn cũng đập gối Không, rồi. không có nghĩa là yêu cầu, người ta chỉ hiểu là cái đó là không thích thôi, chứ người ta không hiểu cụ thể là muốn cái gì. Nếu mà mình muốn thì mình phải cụ thể hơn.
đối với những người mà người ta vô tâm thì mình phải giúp người khác hiểu được mình hơn. Thì đó là cái Nhã nghĩ. Cho nên là không hẳn, Nhã nghĩ không hẳn là cái cậu bé đó quá trẻ con đâu. Tại vì Nhã đã thấy bạn trai của Nhã cũng từng chơi game và Nhã đã thử chơi game, thích đá banh, Nhã cũng đi theo Nhã cổ vũ. Thì mình cứ chơi cùng mình cũng sẽ thấy nó rất là vui. Và nhiều khi chơi game online mà ai đó mà đập đầu mình hay kéo mình đi ra ngoài, mình đang chơi mà mình cũng bực mình lắm chứ. Cho nên là Nhiều quá ha. Bạn gái lý tưởng là Chị đây. Bảo đã nói rồi, một người đã có rất là nhiều cái kinh nghiệm trên chuyến bay cho hay. Nhã nghĩ là trẻ con không có riêng gì độ tuổi nào cũng có thể trẻ con được. Thật ra nó nằm ở một số tính cách mà khiến cho người khác cảm thấy khó chịu thì người ta bảo là trẻ con hoài không chịu lớn, người ta sẽ quy chụp là như vậy. Chứ không có quy định là tuổi nào. Thì cho nên là cho dù Nhã có yêu người trẻ tuổi hơn thì cũng đâu liên quan. Thì bây giờ là Nhã có gặp cái trường hợp nào mà người đó có cái tính trẻ con mà Nhã không chịu được chưa? Thấy vui không à. Ví dụ như em đặt ví dụ như có một người bạn trai, ví dụ nha, nhỏ tuổi hơn chị, biết chị làm việc như vậy mà cứ luôn muốn bên chị, luôn muốn chị phải nhắn Dễ thương mà. đó. Dễ Nhưng mà thương. đến một lúc nào đó chị có cảm thấy cái việc đó là phiền không? Ngày nào cũng phải trả lời, kiểu chỉ cần trễ chừng nửa tiếng hay là 1 tiếng, ủa em làm gì em không trả lời cho anh hoặc là À có một lần bị vậy xong tự chia tay luôn rồi. đó rồi đó. Ủa sao chịu đựng gì mà có một lần một cái chia tay? Đâu chịu đựng đâu, thì chị nói Nhã thì kiểu xong bạn đó bực mình quá tự chia tay chứ Nhã đâu chia tay đâu. Nhưng hiểu không, kiểu giống như là Cái đó là trẻ con không? đúng rồi, thì bạn đó tự chịu thôi chứ Nhã đâu có làm gì đâu. Câu chuyện Nhã bế tắc quá. Ý vậy là Nhã không có đồng tình là cái bạn nam đó là Nhã không có trẻ con. không, Nhã thấy thì bạn đó cũng có con nít thật. Nhưng mà để dẫn tới một cái kết quả như vậy thì không phải là lỗi của riêng bạn trai đó mà là lỗi của cả hai. Cho nên là con gái thì nếu như mà cái người bạn trai mình lỡ vô tâm quá thì mình nên tạo điều kiện để người ta hiểu mình hơn thì Đúng nó rồi, sẽ tốt hơn. Khi mà hồi nãy đã coi cái clip á, thì cái người bạn gái này á tạo cái điều kiện để cho bạn trai quan tâm mình hơn. Nhưng mà cái hành động của bạn gái đó hồi nãy là mọi người coi, mọi người có thấy không, cũng rất là trẻ con, cũng rất không có suy nghĩ. Đúng rồi. Là anh ơi em ngứa cái chân quá, cái đưa cái chân lên trước mặt bạn trai vậy không được đúng không? Nói chung là theo Đao nghĩ thì hai bạn cũng rất là trẻ con, thật sự là như vậy. Chi tiết quá. Đúng không? Mình coi mình phải quan sát nữa. Bảo nghĩ nè, cái chuyện đó là đôi khi là có những cái tính trẻ con nó thuộc về dễ thương, nó là thuộc về nhõng nhẽo thì mình có thể chấp nhận được. Giống như nhõng nhẽo anh ơi gì cũng được mà đưa cái chân lên Đừng có mặt nhéo người ta. tôi ba. Ba đừng có nhập tâm á, ba nhéo tôi hoài ba. Không mà đúng không? Coi clip đúng không? Bạn gái cũng rất là trẻ con chứ đâu phải nói về một mình bạn nam đó đâu. Đúng không? Thế thì theo các bạn nữ là một cái tính trẻ con nào mà gọi là dễ thương của các bạn nam mà các bạn nữ có thể chấp nhận được? Em nghĩ là Em yêu người trẻ con rồi hả? Dạ đâu có, em chỉ con nè. Ý nó là những cái tính Người ta phải chịu đựng của em là thôi. sẽ rất là dễ thương. Anh nghĩ là người ta chịu đựng em nhiều hơn đúng không? Không có Bảo ơi, không có. Ý em là con gái á, thường thường làm cái gì nó cũng sẽ dễ thương hơn con trai. Nếu mà con trai làm những cái hành động tự nhiên anh mệt quá hay cái nào thì mình thấy rất là kỳ. Nhưng mà Đâu em làm cái hành động đó mà tụi anh cảm thấy là dễ thương thật đi. Em nghĩ cái đó là dễ thương nhất của em đi. rồi nha, giả bộ ba anh đi làm về mệt quá nha. Đây là bạn gái em hỏi anh mệt không nha. Mấy anh đi làm về mệt không? Dạ. Cười là dễ thương đúng không? Xin mời Lúc Vân Không đánh bắn giá. chuông luôn, dễ thương Lúc quá. Vân là một người cười rất tươi. Lúc Vân bạn thấy như thế nào về hành động Không, vừa rồi? vâng, Dễ thương em quá đừng có phải đánh không giá. anh? Thử làm dễ thương cho anh coi. Đâu em Đừng có đánh giá mà em thử làm dễ thương đi Vân. Em sẽ không làm dễ thương nhưng mà em đừng có vậy được không? Ủa trời, cô nghiêng của nó. Nguyên kiểu vậy đúng không? Ồ, cái kiểu như nè. Anh nghĩ coi nếu mà con gái làm vậy thì rất là dễ thương đúng không? Còn tự nhiên con trai cái tiện con. Nhưng mà bây giờ các bạn nữ phải cho chúng tôi biết là đối với các bạn là hành động nào là trẻ con thì tôi biết cách thể hiện chứ. Theo em thì là nếu mà con trai tính trẻ con thì đa số là kiểu giống như là Chí về. kiểu giống như là hay kiểu cố tình than á. Cố tình than. Ví dụ giống như là đi đá banh đã biết thì là đi đâu té về nhà bị đau chỗ này nè. Kiểu vậy á, bị dễ thương quá. Kiểu như Dễ thương chụp thiệt, lại xong rồi đó, cái nè bị đau, bị chày, bị bị mất mệt. Bị mắc mệt hả? Bị mắc mệt đó, nghĩa là nhiều khi té thì bình thường thôi, cũng bị té mà cố tình đưa ra cho mình thấy để mình hỏi thăm, không hỏi thăm là giận. Cái đó dễ không thương, hỏi cái thăm đó dễ là thương. không hỏi Tôi thăm thấy cái là đó bình thường mà chứ có gì đâu. Cái đó chuyện đó, Cái đó dễ chuyện đó là thương. Thì cái người đó ta là- có nhu cầu quan tâm mà. cái đó cũng là trẻ con. Vậy là nó là dễ thương, Đó là cái chuyện đó dễ trẻ con, dễ thương, dễ thương, dễ thương. phải cố tình nha, phải cố tình để mà người ta biết là mình đang bị đau. Thôi như hồi nãy Nhã với lại Miko cũng nói rồi đúng không? Không phải cứ trẻ hơn là trẻ con
mà đôi khi những người lớn hơn họ cũng có thể là trẻ con. Thì giống như là đàn ông mà có tính thiếu kiềm chế là trẻ con nè, rồi còn có những cái đặc tính nào nữa? Ngoài cái thiếu kiềm chế ra thì đàn ông còn có những cái nào được gọi là trẻ con nữa? Không nhất quán lúc này lúc khác. Ông nhất quán lúc này lúc khác. Thường á kêu là lời nói người đàn ông là chắc như đinh đóng cột, đúng không? Nhưng mà nói chuyện mà ví dụ như không giữ lời với mình, nói ra xong rồi sau này lại đổi tính khác. Hoặc là trước đây thích cái này xong rồi giờ tự nhiên mình đụng tới cái không thích nữa, rồi rất là khó chịu, làm căng lên. Mấy cái tính đó đều là thuộc về tính trẻ con, không có thống nhất từ trước tới sau. Là Trinh thấy như vậy là không được người lớn. Với em thì có tính trẻ con trong tình yêu là dễ giận, dễ dỗi. Đàn ông thì không nên giận dỗi quá nhiều từ những chuyện nhỏ nhặt. Chạy trốn vấn đề. Khi có vấn đề xảy ra thì bạn không có chịu ngồi xuống để nói chuyện, mà bạn chỉ muốn là mau mau giải quyết cái vấn đề đó. Một là cho qua, hoặc là im luôn, hoặc là không muốn nhắc tới. Còn không á thì là trường hợp nặng nhất là nói chia tay để xong, khỏi phải giải quyết vấn đề, chạy luôn. Em thấy là có nhiều người ta không có chịu đối mặt với vấn đề để giải quyết nó, thì như vậy em thấy nó rất là trẻ con và thiếu sự chín chắn. Với lại ích kỷ, dễ ghen tuông vô cớ. Thì với em những cái tính như vậy là trẻ con, thì không biết mọi người thấy sao? Cái chàng trai Thiệt ra những cái điều mà mọi người nói là nó đúng hết á. Về như thế nào là một người con trai trong tình yêu mà có tính trẻ con á. Tại vì nếu như mà tụ chung lại thì là nó giống như câu của em nói. Thực sự là trẻ con là sao, là mình bốc đồng á. Là mình không có chính kiến nè, cũng đúng nè. Rồi thậm chí là không có lập trường nè, ghen tuông vô cớ cũng đúng nè. Tất cả mọi thứ là nó tụ chung lại một từ thôi, đó chính là bốc đồng. Thực sự á, lúc đó không phải là do cái chàng trai đó muốn thể hiện cái gì đâu, mà do trong hoàn cảnh đó nha, là muốn bảo vệ cái chính kiến của mình á, cho rằng là mình đúng. Tất cả mọi thứ xung quanh mình là phải đúng, và nó phải đúng với lại cái hiện tại để cho tương lai nó y chang như mình nghĩ luôn. Thì vô hình chung á, thì cái điều đó nó lại không đúng với lại hiện tại và tương lai của cô gái đó đang nghĩ. Nó lại có sự đối lập nữa, thì tự nhiên cái người này không hiểu người này, người kia lại không hiểu người nọ, cái nó không có đi tới được cái sự nhất quán. Là trước sau gì thì cái tình cảm nó cũng không có được bền lắm. Thì trong cái trường hợp mà hồi nãy mà là Nhã nói á, về cái chàng trai đó nha, thì ok, thì sai thì cũng đúng thôi. Nhưng mà riêng cô gái á, khi mà bạn bắt đầu một tình cảm rồi, bạn muốn làm mẹ người ta hay là muốn làm người yêu người ta? Muốn làm mẹ thì như cô gái đó, cả hai. còn chứ. thực sự muốn làm người yêu thì nên giúp đỡ nhau để cho hiểu vấn đề nhanh hơn, chứ không phải là mình cố tình chiều người ta để cho xong vấn đề. Giống như là bạn trai đó là chỉ việc ngồi chơi thôi, chơi game, không đá động nữa. Tại vì là biết là cô gái này là sẽ giặt đồ, nấu ăn, làm tất cả mọi thứ rồi, anh không có cần đụng tay. Thậm chí là chỉ cần nói em ơi có cơm chưa, có cơm rồi. Anh chàng này không bao giờ suy nghĩ là liệu rằng mình đang chơi vậy nè, cổ có đói bụng hay không. Đó, thì đó lại là một cái ích kỷ như là em nói nữa, thì nó vẫn là trẻ con luôn. Vậy thì trong trường hợp này là nên tự hỏi bản thân mình luôn, ngay từ lúc bắt đầu á, là mình thực sự muốn cùng đối tượng này tốt hơn để đi tới một cái happy ending, hay là bạn vẫn muốn trong cái khoảng thời gian này là mình tìm hiểu nhau để cho sau này coi cưới được hay không. Thì xin lỗi nha, đa phần những người như vậy á, những cặp như vậy á, gãy cánh sớm. Tại vì trước sau gì thì người ta cũng sẽ không bao giờ làm đúng ý mình được đâu. Cô Miko hãy kể một câu chuyện cụ thể nào đó, một cái trường hợp nào đó mà Miko đã cảm thấy là đây là một cái lần mình không thể nào chịu đựng được nữa cái tính trẻ con của anh chàng này. Hồi nãy Trinh thấy đồng ý với trai một chuyện đó là nếu như mà người con gái mà ngay từ đầu không nói ra cái mong muốn của mình á, thì cũng sẽ dễ dẫn đến cái việc đứt gánh giữa đường. Thì cái lúc đó, cái thời gian đó là Trinh quen với một bạn người mẫu trẻ. Wow. Trẻ luôn. Gì vậy trời. Mọi người biết sao, đợt đó là tôi ế hơi lâu á, nên lúc mà tôi quen được cái mối này á, tôi mơ trân trọng. Xong rồi đó cũng mời bạn đó đi quay MV cho mình. Thì cái sáng ngày hôm đó ekip chuẩn bị xong hết trơn rồi, bạn chưa có tới. Xong rồi trợ lý của Trinh nhào vô kêu trời ơi chị ơi em gọi điện không có được, hình như ảnh ngủ quên nữa này kia. Biết Trinh nói gì với bạn trợ lý không? Em đừng có kể tội gì của người đó cho chị biết hết, chị không cần biết. Chị biết người đó rất là trẻ con, em làm sao để có mặt người đó ở đây được rồi, chứ em không có kể tội gì, chị không có trách cái gì người ta hết trơn á. Hiểu không? Hồi mới quen đó vậy đó. Mới quen thường hay bỏ qua cho nhau lắm. Cái là đừng có ai nói gì tật xấu của người đó với tôi hết đó, tôi chấp nhận hết, miễn làm sao bắt được người đó tới đây được rồi. Xong qua một khoảng thời gian sau thì
kiểu như Trinh cũng có mối khác rồi đó. Xong rồi cái lúc đó Trinh mới bắt đầu bắt bẻ người ta hơn. Thì đợt đó buổi sáng thì bạn muốn làm một cái bữa tiệc bạn bè chung vui đồ này nọ, nên sáng ngày hôm đó Trinh dậy sớm rồi Trinh cũng chuẩn bị thế này kia. Vậy mà tới ngay trong cái buổi tiệc đó thì hai đứa cãi nhau, bạn giận dỗi gì đó cụ thể một cái chuyện nhỏ xíu mà Trinh không nhớ. Thì bạn nói chia tay luôn, không thèm giải quyết vấn đề, bạn kêu chia tay. Cái tôi nghĩ trong đầu, ok chia tay là tôi quen với người kia luôn. Tôi quen với cái option B luôn. Tôi quen đâu cũng một thời gian rồi á, cái bạn kia mới quay trở lại, mới nói anh tưởng là hai đứa mình giận nhau thôi. Xong cái anh còn đợi là em tới em xin lỗi anh, là anh nghĩ là anh sẽ thay đổi cái tính trẻ con của mình, anh sẽ thay đổi hết, anh sẽ sửa lại hết, nhưng mà tôi thôi hết rồi. Dạ đúng rồi chị. Vậy là chắc là anh lúc đó là không nói thẳng với mặt người ta là sao anh trẻ con vậy. không Anh đã phải nói là chia tay Bảo, mà. chắc anh chàng này là chưa nghe bài của Chi Bu. Em sai rồi, anh xin lỗi em đi. Trinh đâu có sai, rõ ràng là Trinh vẫn đang cân nhắc mà, xong cái bạn kêu chia tay luôn. Cái Trinh rồi Trinh thôi, Trinh xác định là chia tay. Chứ mọi lần bạn nghĩ rằng bạn có lỗi thì Trinh sẽ giải quyết hết, Trinh sẽ bỏ qua hết. Nên bây giờ bạn nghĩ là chỉ cần Trinh lại, Trinh xin lỗi bạn một cái là bạn sẽ thay đổi hết tính trẻ con, bạn sẽ không có lặt lè lặt lọi nữa. Vậy cái câu đó nó giống như là một cái điều kiện đưa ra của bạn đó là em phải nói thì anh mới thay đổi hả? Thôi vậy là khỏi nói. Thì đó là thấy rằng tôi có người khác luôn rồi. Tại vì mắc mới gì mình phải nói ra ý của người ta. Ê mà bây giờ á, nhờ vậy giờ người ta thành công lắm đó nha. Không biết sao tự nhiên bỏ Trinh xong người ta đi xe hơi rồi bắt đầu thành công. Trời ơi. Vậy là ai muốn thành công là phải đi qua Trinh. Và có bao giờ các bạn nữ là coi như nói thẳng với các bạn nam một lần rằng là anh ơi anh trẻ con quá, anh đừng làm vậy nữa, em khó chịu lắm chưa? Nói cho người ta biết. Có ai từng nói câu đó với bạn trai của mình chưa? Hai Linh đều gật đầu. Em không có dùng cái câu là anh trẻ con quá, mà em nói là em biết bao giờ anh mới lớn luôn á, lớn luôn á, lớn luôn á. Anh không, nhưng mà em nói một cái giọng kiểu nó vui hơn á. Ôi kiểu này bao giờ mới lớn thì trời, không muốn lớn luôn hay sao á trời. Kiểu vậy, chứ em không đến mức mà kiểu tát nước vào trong mặt là bao giờ mới lớn. Em thì nói thẳng, em không có sợ vấn đề mình thấy sao mình nói vậy. Nhưng những cái lúc mà cãi nhau mà cái người này quá vô lý thì em sẽ nói thẳng luôn là anh có biết hiện tại bây giờ anh đang rất là trẻ con hay không? Tại vì cái vấn đề này rất là nhỏ, nhưng mà anh phải biết xem xét là cái chuyện tình anh muốn là cái cuộc tình của tụi mình sẽ đi lâu dài hay là đi như thế nào. Mà vì những cái lý do rất là cỏn con mà anh gây nhau như thế này có đáng hay không? Tại vì mỗi một lần gây nhau như vậy thì đối với em là cái tình cảm nó sẽ sứt mẻ đi. Kiểu như cảm thấy là ủa cái người này thật ra họ như vậy hả? Cái chuyện nhỏ vậy thôi họ cũng để ý như vậy hả? Kiểu như vậy thì em mới cảm thấy là anh nên thay đổi cái tính trẻ con này của anh đi. Nếu như anh muốn một mối quan hệ lâu dài thì em nói thẳng ra luôn. Nhưng mà thực ra cái như hồi nãy các bạn nói là cái câu mà anh có biết là anh trẻ con lắm không? Thực ra đó là một cái câu mà đối với các bạn trai thông thường là một câu nói rất là nặng. Gặp trai mặt đơn gặp bị nói chắc bị nhiều. Lúc đó anh làm gì em trai? Hả? Giận chứ. Giận. Khó chịu lắm. Rồi. Tại vì căn bản á, là mình luôn luôn muốn trở thành người lớn đối với lại người phụ nữ của mình mà. Đúng không? Đàn ông luôn luôn muốn tự vậy mà. nhiên xong cái bị nói như vậy thì nó hơi bị hụt hẫng ở trong lòng. Thì lúc đó thậm chí là cứ mỗi lần vậy là đổi cái điện thoại. Ông đặt đồ là ông trẻ con đó không? Đúng rồi, thì đó thì là mình chấp nhận cái sự trẻ con của bản thân mình mà. Mình phải đập qua mấy cái rồi thì là mình mới biết được là mình trẻ con. Đúng không? Giờ lớn rồi hả? Phải mua lại. Lớn rồi, sao? Tốn hơi cái rồi mới nhiều. lớn. Nói chung á là cứ thấy thay đổi điện thoại là có nghĩ chắc có chuyện rồi đó. Mà biết sao không? Lúc mà là anh đập bể xong á thì tự nhiên cái bản thân mình suy nghĩ ngược lại. Thứ nhất là mình tiếc. Chứ không cái mình nghĩ lại thực ra cái này thì là nó cũng đáng bỏ ra cho cái suy nghĩ sai lầm của mình. Cái xong cái tự nhiên cái giống như là mình không có còn gì tức nữa đó. Xong cái mình ngồi lại, mình suy nghĩ lại, ủa tự nhiên lúc đó mình tức làm gì vậy trời? Nó có giải quyết được vấn đề không? Tự nhiên nếu như mà tức xong giải quyết được vấn đề khiến mình vui hơn thì ok. Mà tự nhiên cái này tức xong cái mỗi đứa một nơi luôn. Nhiều cái thiệt quá hả? Mỗi đứa một nơi xong cái quay lại là hôm đó là cũng như là từ sáng cho tới tối là tôi không ăn được gì luôn, kiểu như là không nấu đồ ăn sao ăn, không làm gì hết luôn, kiểu như là kêu gì cũng như trời ơi, giống như là bản thân mình vừa làm một cái chuyện gì đó rất là sai lầm luôn á. Tự tra tấn mình luôn. Xong cái mình nghĩ là chết rồi. Vậy cái người sai lúc đó là mình. Mặc dù lúc đó là có thể là bạn gái mình quá đáng thiệt á, nhưng mà nếu như mà mình đủ kiên nhẫn, mình chịu lắng nghe thì mình chịu đi. Thôi rồi sao cũng được. Rồi ok rồi em đúng ha, anh sai. Thôi coi như là anh xin lỗi đi. Nếu như mà mình nói được như vậy ít nhất đi thì có thể như là câu chuyện nó sẽ rẽ ra một hướng khác. Mà mình lại chọn cách kia
như là mình bốc đồng á, nó đùng, vừa tiếc của mà vừa mất được nhiều thứ, lạng quạng là đi luôn cái tình cảm. Thế còn bố đa Bimax thì sao? Hay Đập bên những cái điện thoại. Không, ta đập cái remote rồi. Remote à. Đang coi tivi á, vừa cắm remote đây, cái điện thoại đây bực bội quá, xong cái đập cái remote. Ôi vậy là vẫn còn sáng suốt. Vẫn còn sáng suốt. Đập remote vô cái tivi hả? Tại vì đang nói chuyện, hiểu Vẫn không? còn bình tĩnh. Đó, Anh vẫn còn bình tĩnh nhưng mà cái remote đó không sửa được. Không sao, sao, rẻ rẻ mà. mà. Món nó giận rẻ. Không sao. Anh Đa có vẻ có tính tiết kiệm gì. Tiết kiệm luôn. Tốt con người tốt bằng em cũng đã Còn đọc. em sao? Em cũng đọc mấy cái điện thoại rồi đó. Em chưa bị bạn gái nói là có nói là anh suy nghĩ lại cái hành động của anh đi, và mình tự suy nghĩ rằng nó là trẻ con luôn. Rồi xong cái em làm như vậy là em trẻ con đúng luôn rồi. Không, đó bạn gái em nhỏ tuổi hơn em, đằng xong về báo mẹ. Trời đất ơi. Giờ lớn tự đi làm kiếm tiền cho nên là đừng đập đồ nha các bạn. Cái việc đó là giữa đám đông này mình đi chơi, mình đi party với nguyên một nhóm thì có bạn gái của mình ở đó nữa, thì vô tình hai đứa cãi lộn. Khi có một hành động mình quan tâm mà tự nhiên nó làm không chịu, nó không thích thể hiện tình cảm giữa đám đông á, cái em bực mình anh, em bỏ em về. Căng quá. Em sàm rồi, chị thấy em sàm. Thì đó chị còn thấy như vậy đúng không? Rồi sao em về em đang taxi em ngồi nè, xong cái mấy anh em mới nhắn ủa sao về vậy, cái em có việc về mà mình trên xe mình suy nghĩ. Bây giờ mà dòng đậu xe lại là cái mặt ê lắm, mà bây giờ mình tiếc cái cuộc vui đó thì viết chắc chắn là rất là vui, nhưng mà mình phải về anh, về nhà xong mình tự đăng một dòng Tết buồn rồi kiểu hôm nay xin lỗi anh em đã có những hành động không đúng này nọ kia với anh em thôi. Chấm ở đó. Ham chơi mà còn xạo xử này. Đó là những cái hành động mà em cảm thấy lúc đó trẻ con thật. Lúc đó nếu mà mình nghĩ về cái cuộc vui bự hơn thì mình sẽ trở lại để mình chơi tiếp. Nhưng mà bây giờ hỏi thiệt nè, các bạn nữ có thích yêu một người con trai trẻ con không? Ai ở đây thích yêu một người đàn ông có tính trẻ con ở trong đấy? Miko, trẻ con dễ thương. Tú Vân, thường là các chàng trai á, trong những cái bộ phim thần tượng á, là thường là giống như lúc nào cũng kiểu là phải dễ thương, phải diện trẻ con chút xíu. Thì đó có phải là những cái hình tượng mà bạn mong muốn người yêu của mình là có những cái điều đó hay không? Nếu mà nói mong muốn thì cũng không hẳn, nhưng mà anh trai có từng đóng phim cho em rồi nè. Trời, nó mong muốn nhiều lắm Bảo ơi. Cái list nó dài lắm. Thiệt. Thường trong phim á thì phải thì là phải cái nam chính á là phải hội đủ nhiều yếu tố, có nghĩa là vừa đàn ông có, vừa quan tâm có, vừa hờ hững có, vừa tính trẻ con có. Đó là một cái hình mẫu của những cái người mà khán giả nữ họ muốn đi xem phim của mình. Tức là ví dụ như về thể loại phim về học đường hoặc là thần tượng thì thiên về nam chính thì thường nên như vậy. Một cái hình tượng nó không phải là quá, đừng có quá chín chắn quá. Chín chắn quá thì nó sẽ thiên về tình cảm nha, nó thiên về dòng phim lớn hơn, như gia đình, xã hội hơn. Còn ví dụ như thần tượng hay học sinh thì đa số khán giả nữ đều rất là thích những cái hình tượng là đẹp trai nhưng mà hơi bướng chút xíu, hơi lì xíu, nhưng mà cái anh này anh chỉ thích cô này thôi, anh chỉ nghe lời cô này thôi và anh chỉ nhõng nhẽo cô này. Vậy thì bây giờ mình thử mình set ra một cái mức đi, mình đặt ra một cái định mức là nếu như cái mức độ trẻ con nào là chấp nhận được đối với các bạn nữ. Đó là té đó anh, là với bộ đi té bầm đồ đó, chụp hình hay là gì đó. Lâu làm nũng. Lâu làm nũng. Đúng rồi, giống như em nãy mà mấy anh có mệt Thôi nha. Không em một lắc vai một cái, lắc một cái xong mệt không? rồi sau đó em giơ lên Thôi vậy. nha. Tự nhiên cái đi về gặp người yêu của mình, em có mệt không? Chắc chết, tôi nói thiệt, tôi tự chết với cái hình tượng của chính mình luôn. Không, nhưng mà lâu anh làm vậy vui lắm. Em nói thiệt, anh phải giả như vậy. Đâu đâu ok, bạn, anh hiểu, bạn anh làm dễ thương á. Thí dụ bạn làm cái kiểu mà của mấy con cuốn mà đang xin ăn á, dễ thương lắm á. Đúng rồi. Kiểu là cụp mặt xuống xong rồi ngưỡng. Cụp mặt xuống, ngẩng mắt lên. Hình như là các bạn nữ luôn luôn thích quy bạn trai của mình về những con vật mình yêu thích đúng không? Thôi chứ bạn nghĩ coi tại sao tụi tôi thích cuốn con, mèo con, nó dễ thương con ngon này đó. Các bạn nào có làm được những cái điều như vậy không? Tôi bản thân trai nha, đôi lúc rồi cũng làm những cái hành động đó. Thực ra là trong một cái mối quan hệ mà nó đủ hạnh phúc á, thì tự nhiên là em sẽ cảm thấy là những cái hành động đó nó nằm ở cái mức hồi trước em không có chấp nhận đâu, mà lúc đó em thấy ê trời sao kỳ ta, nó lại rất là dễ thương, nó lại cái kiểu như là ê Không cái này là lẽ chỉ có giờ- một mình thấy rồi đó, giống như là cái cô gái này là chỉ thể hiện cái điều này đối với mình thôi, thì có thể ra ngoài đường là cô ấy rất là phải gọi là hơi bị khó gần đi, nhưng mà khi mà về nhà đối diện với chỉ một mình thôi đó nha, là cổ thể hiện ra con người thật của mình, và đó chính là cái điều mà là trai cực kỳ quý. Tại vì sao? Là giữa hai đứa nó không có nó không có giữ kẻ, nó không có gì phải giấu giếm nhau hết trơn trọi á, cho nên đó là tự nhiên hồi trước là mình không chấp nhận điều đó, nhưng mà là khi cái hành động này lại xuất phát từ người phụ nữ này á,
Sau cái mình thấy ấy, tại sao hồi trước giờ mình lại không có để ý nhỉ? Mình lại không có nhận ra được cái điều này. Thì khi mà nhận ra được thì may mắn quá là mọi thứ nó vẫn còn trong tầm kiểm soát. Ra đàn ông cũng kỳ lắm, giống như Bảo đi nha. Ngày xưa là đối với cá nhân Bảo mà cái chuyện mà giống như là hai người mặc đồ đôi ra đường á, hoặc là mua đồ đôi giống nhau á, là Bảo thấy cái chuyện đó rất là tầm xàm, Dễ thương mà mà. lúc 10 mấy 20 tuổi á. Nhưng mà tới bây giờ thì mình lại thích cái chuyện đấy. Mình đổi hết. Bây giờ là hai đứa mặc cái sơ mi trắng ra đường hoặc là đi du lịch đúng không, mà mặc đồ có những đôi lúc mà mặc đồ nó match với nhau á thì mình cảm thấy nó đẹp và nó rất là dễ thương. Thì tới tận bây giờ mình mới thấy cái chuyện đấy. Rồi còn một cái chuyện nữa là Bảo thì rất là nhây, rất thích ghẹo, đặc biệt là mỗi khi mà Nó hiện ra cái mặt của em rồi. mỗi lần mà người ta nghe điện thoại, mà đặc biệt là công việc càng quan trọng thì em lại càng thích khều, đứng kế bên kiểu ghẹo chọt đồ này nọ, vui lắm, chọt lét đồ này nọ, nhây lắm. Thực sự là các bạn nữ là khi mà đối với lại những tình cảm đầu tiên á là mình luôn luôn thích một cái hình tượng như là lúc Vân vừa mới nói, đúng không? Đó là một cái hình mẫu mà là bất cứ một bạn nữ sinh nào cũng muốn. Nhưng mà là từ nữ sinh thì là cũng phải lớn lên, đúng không? Là khi mà là mình đã trưởng thành rồi thì lúc đó là cái suy nghĩ của mình lại khác. Mình muốn một người đàn ông biết suy nghĩ hơn, trưởng thành hơn. Vậy thì là trong cái quá trình mà mọi người tìm hiểu đó thì là chắc chắn mọi người phải gãy gánh một vài lần. Thì đó chính là cái việc mà là mình lựa chọn mà, đúng không? Thì tới khúc cuối nếu mà hên xui sao mình gặp được đúng cái mảnh ghép của mình á thì tuyệt vời, không có gì hết. Mà xui cái là nó hơi trật cái xíu là mình lại phải tiếp tục đi tìm tiếp. Nhưng mà đó là con đường riêng của tất cả mọi người, chúng ta đều không giống nhau. Và quan trọng là khi mà mình bắt đầu một cái tình cảm mà đó là mình xác định là mình có chấp nhận thay đổi vì người ta hay không. Đúng là chuyên gia tâm lý về tình yêu Ngọc Trai ha, nói những câu rất sâu sắc. Thế còn Vũ Đa thì sao? Bạn cảm thấy là trong tình yêu á thì các bạn trai có nên trẻ con không, để mà cho cuộc tình của mình nó trở nên thú vị hơn? Thì theo Đa nghĩ thì cũng cần phải trẻ con chứ, đúng không? Nhưng mà trẻ con ở mức nào thì mức nào mình dễ chấp nhận một người bạn gái mình có thể chấp nhận chứ. Có thể ví dụ như người bạn gái mà bắt mình phải ôi Quyến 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 Ủa nó không có hợp với anh thì Ê bây giờ khi mà Đa làm xong anh mới thấy là em làm dễ thương á Trâm. Thì mình tới cái mức giới hạn nào trẻ con thôi, ví dụ như đó không. Nói chung là hai bên phải chấp nhận kìa. Ví dụ như anh không chấp nhận cái hành động đó của em, đúng không? Nhưng mà em lại thích cái đó, cái là hai bên không đồng thuận với nhau. Đó, giống như nãy trai nói thì nói chung là trẻ con tới cái mức nào, cái giới hạn nào đó mà hai bên đã yêu tới chín mùi rồi thì cho dù làm bất cứ cái gì trẻ con đi chăng nữa thì nó không có sai trái thì chúng ta có thể làm thôi, bình thường thôi, đúng không? Vui mà, thiệt. Nhưng mà cho người ta biết là mình trẻ con đúng lúc thôi, vừa phải thôi, là biết là tôi có tính trẻ con nhưng mà tôi không thích trẻ con. Chỉ có bạn gái mình mới cảm nhận được là mình như thế nào thôi, nhưng mà mình phải cho người ta biết là mình có tính trẻ con. Em thấy trẻ con cho con người nó trẻ trung hơn, rồi suy nghĩ nó thoải mái hơn chứ người vậy kiểu là mà có tính cứng trẻ nhắc con quá. mà biết kiểm soát, đúng không? Đúng rồi. Nói đơn giản vậy thôi nè, trẻ con chấp nhận được đó là tụi tôi chấp nhận được. Đúng. Tùy mỗi người có một cái mức độ. Đúng rồi, mức độ khác nhau, đúng không? Và tùy tình huống nữa và phải làm cho thấy thuyết phục. Nói chung là do mỗi người thôi, đúng không? Đúng. Nói chung là cái mức độ ở đây nó rất là khó để mà có thể đo được, đúng không? Tại vì có những hành động của người này thì Trinh chấp nhận được nhưng mà Linh lại không chấp nhận. Linh đây là người phụ nữ khó tính nè. Dạ đúng. Nhưng mà đừng có cắt nha mấy bạn. Rồi. Không, em chấp nhận. Ủa nhưng mà nãy giờ là mình hỏi là ví dụ là bạn trai trẻ con hay sao, đúng Đúng không? rồi. Nhưng mà còn mấy anh trai đi thì nếu mà có một người yêu là con gái trẻ con thì mấy anh thấy sao? Chứ em thấy là Vmax cũng nói là Vmax thích quen người lớn tuổi hơn, tại vì người lớn chững chạc, không có tính trẻ con. Tại vì hồi đó anh đã từng quen trẻ con rồi. Trẻ con là lúc nào cũng muốn được chiều này, được chăm sóc, được quan tâm, được rất là nhiều thứ. Nhưng mà lúc đầu thì lại vui, nhưng mà nhiều quá tạo thành một cái Áp lực. đúng rồi, nó bị cái gì nhiều quá cũng không tốt á. Nó dư dả quá. Nó dư Nhiều quá. Nhõng nhẽo quá, hay là những cái điều mà mình cảm thấy mình phải làm những cái việc lớn hơn, chứ tại sao là mình suy nghĩ nhỏ nhỏ vậy thì mình nó Vậy lại làm luôn ảnh á hả? hưởng nhiều. Có một câu nói mà người ta thường hay nói vậy nè, là khi một người phụ nữ mà quen một người đàn ông chưa đủ trưởng thành á là họ bắt buộc phải trưởng thành. Khi mà một người phụ nữ quen một người đàn ông đủ trưởng thành rồi là tự nhiên họ mãi là trẻ con thôi. Và họ trẻ con ở cái mức độ mà là chỉ bản thân họ biết, và chỉ bản thân cái người đàn ông đó biết, chứ những người xung quanh không hề biết. Đó mới gọi là trẻ con trong tình yêu đó, chứ không phải là cái việc là trẻ con là khi mà bạn bước ra ngoài đường ở trong một cái đám đông mà bạn cư xử như trẻ con, cái đó là bạn sai, đúng không? Ví dụ nếu mà đi chung một đám bạn điên khùng hết cỡ, bạn con nít hết cỡ, ok, nhưng mà là đó là bạn thôi. Còn trong một cái môi trường mà là nó có nhiều cái nhân tố khác nhau á, nhiều người khác nhau á, bạn trẻ con là bạn lại sai, tại vì là bạn không biết cư xử đó.
Cho nên đó là may mắn nếu như mà người phụ nữ đó gặp đúng người đàn ông của đời mình đó, thì tự nhiên là sẽ đủ hạnh phúc để mà là muốn nhõng nhẽo, thích nhõng nhẽo thì nhõng nhẽo, tại vì là biết là cái sự nhõng nhẽo của mình là sẽ được đáp lại. Ai cũng xuất phát điểm từng là trẻ con, cả nam lẫn nữ, đúng không? Và đặc biệt là khi mà bắt đầu một cái mối tình đó, thường là chúng ta thường hay có những cái điều nó rất là dễ thương đó. Còn ở đây cái sự trẻ con mà ngày hôm nay chúng ta muốn nói tới á, nó là cái cách cư xử. Như anh trai nói, chúng ta phải biết cách để nào mà chúng ta có thể gọi là cư xử cho đúng, đặc biệt là khi mà chúng ta đang ở trong một cái đám đông, chứ không thì lại mất vui giống như là B-Max. Chúng ta phải biết cân nhắc rồi cân đo đong đếm tất cả mọi thứ lại. Còn đàn ông á, phải là một người có cách cư xử đúng mực, đặc biệt là với bạn gái của mình cũng như là ở ngoài xã hội. Nhưng mà còn khi về nhà rồi, chỉ là chuyện của hai người rồi đó, thì sao cũng được hết á. Tình yêu đừng có bắt là ai phải trưởng thành hơn ai trẻ con hơn ai, nó sẽ làm mất vui đi cái cuộc tình của mình. Mình cứ là trẻ con được thì cứ là trẻ con, bởi vì trẻ con không nghĩ ngợi, không lo lắng, không ghen tuông, họ chỉ là cảm thấy vui thì họ còn ở cạnh nhau thôi. Trẻ con nó sẽ làm cho cái tình yêu của chúng ta có thêm gia vị, chẳng có cái gì sai trái hết, nhưng mà quan trọng là cách cư xử của chúng ta như thế nào. Chúng ta phải tinh tế quan sát nó và làm cho cái chuyện tình của mình trở nên đẹp hơn. Và đừng có vì những cái chuyện nhỏ nhặt, cái chuyện cỏn con như các bạn nữ nói ở đây mà làm cho nó trở nên căng thẳng, và rồi chúng ta không còn cái mối tình đó nữa, đúng không? Ngày hôm nay rất là cảm ơn Vũ Đa đã dành thời gian đến đây để tham gia cùng với chương trình, cùng với lại các cô gái xinh đẹp ở đây, cùng với lại Ngọc Trai và B-Max. Cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi chương trình, và hy vọng rằng là sau giờ ngày hôm nay thì chúng ta biết cách để mà có thể làm thế nào cư xử với nhau tốt hơn và chúng ta trưởng thành hơn trong tình yêu các bạn nha. Chúc các bạn có một đêm cuối tuần vui vẻ, và chúng ta sẽ cùng gặp lại nhau vào khung giờ quen thuộc là 22h30 chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Nếu các bạn bỏ lỡ bất kỳ tập nào thì cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube của chúng tôi, đó là MCV Media, cũng như là cổng thông tin Love TV. Chúc các bạn có một đêm ngon nhất. Xin chào và hẹn gặp lại ạ.